Hello, xin chào các bạn, mình là Minh Linh đây. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm tiếp một cái slime. Nhưng mà slime lần này mình làm nhỏ bởi vì mình gần hết hồ rồi. Còn có một chút xíu hồ mà mình còn có chai à. Nên là lần này mình sẽ cho thật là nhiều nữa. Ok, thì lần này mình sẽ làm màu đỏ nha. Như đây mình làm rồi cũng nhiều lắm chứ các bạn. Con chung đã thiết lập nền chính trị hoàn toàn mới. Đó là thay đổi của mạng xã hội thông qua và mình sẽ bỏ kem cọ rau vào nha các bạn. Như các bạn đã thấy thì mình bỏ một chút xíu thì lúc đầu nó hơi đặc bởi vì mình chưa bỏ nước. Mình quên mất buồn. Mình rửa tay cho hơi quá nước rồi các bạn ơi. Mình đã cho một ít thôi, sốt hồ nhưng mà thôi mình đã cho lố thôi, thấy vậy hơn mà. Lần này mình làm nó hơi nhẹ thôi. Mình muốn thật là slime xong mà không cái mùi gì, cảm thấy chẳng có mùi gì đâu. Thôi kệ đi, giờ mình sẽ cho kem. Bây giờ mình sẽ cho kem vào rau vào nha các bạn. Các bạn nhớ lắc rồi trước khi chọn kem vào rau nha, nó sẽ bị những cái nước xì xì xì, không thích cho nước. Đắp lên để cho nó tạo ra bọt và xịt nó sẽ đơn giản hơn. Đó, như thế này thôi, mình còn xịt lâu rồi. Oh no. Sao nó sẽ bị sốt đây? Nói chung là từ mình ít hồ mà mình đó các bạn, nó sẽ bị vón cục như thế này nè. Các bạn biết, các bạn có thấy không? Thì nó giống như là đâu mình sẽ cho activator nha. Mình quên gọi dung dịch ra miệng pha trộn nước á, là mình quên gọi là activator nên là mong các bạn thông cảm nha. Activator có nghĩa là dung dịch ra miệng á bạn, pha với nước hoặc là bao bắp pha nước. Oh no. Chắc là không thành công ha. Tại vì nó bón cục quá chừng. Mai ấy mà thăm luôn con nhá. Mai một gà với lại nấu mắc cơm mắc canh để thăm luôn nhá. Không phải là mình cái nhiều nó quá đâu nha. Cái này do là sẽ hơi nhiều kem cạo rau á. Khuyết khi với các bạn nhưng mà nó hơi cứng.